chuyện hôm trước chị xin nghỉ việc ấy, chị đừng nghỉ nữa nhé, chị không phải suy nghĩ nữa, mai chị lại tiếp tục đi làm nhé. Chị suy nghĩ á, chị làm một số người không thích nên chị không muốn đi làm. Ở công trường thì có ai mà không quý chị, cũng sợ ảnh hưởng đến công việc của cháu các thứ nên chị ấy mới xin nghỉ thôi. Bác không biết là ông của cháu có sự thật thương con gái bác không? Nếu cháu có tình cảm với con gái bác ấy thì cứ từ từ đã. Thế ý bác là bác sợ cháu cướp mất con gái của bác chứ gì? Vâng, cháu nói đúng rồi.
cái thử thách của ông. Bây giờ thì ông không còn ngăn cản mình đến với chị Nhật nữa. Vui quá. Mà mình nghĩ chắc là chị Nhật cũng vui lắm đấy. Như thế thì chị Nhật sẽ không phải nghỉ việc ở chỗ mình nữa. Từ hôm qua tới giờ mình cứ nghĩ đến chuyện đấy thì cứ thấy vui trong lòng, không biết phải diễn tả như nào nữa. Mình cứ nghĩ là đợt này chị Nhật sẽ nghỉ việc ở chỗ mình, và ông còn ngăn cản nữa thì mình sẽ không có cơ hội đến với chị Nhật rồi chứ. Hóa ra những điều đấy chỉ là do ông sắp đặt để từ lòng chị Nhật thôi. Thế mà làm mình cứ lo lắng mấy ngày hôm trước. Bây giờ mọi chuyện đã ổn rồi, như thế thì mình không còn phải lo nữa. Bây giờ mình thoải mái có thể qua lại với chị Nhật được rồi. Mà còn cô Vân nữa. Lúc trước thì cô Vân cứ kiêu ngạo, cứ cho là được ông nội che chở, được ông nội giúp đỡ. Hóa ra ông mới chỉ trong thời gian thử lòng thôi. Cô Vân mà biết tin này chắc là sẽ sốc lắm đấy. Không biết là bây giờ chị Nhật đang làm gì nữa. Tự nhiên nhắc đến chị Nhật mình lại thấy nhớ. Cả đêm qua mình không ngủ được rồi. Cứ lúc nào cũng suy nghĩ trằn trọc, thì mong trời nhanh sáng để còn đi gặp chị Nhật thôi. Bây giờ chẳng biết là chị ấy đang làm gì. Thôi, bây giờ cứ ở đây rồi nhớ nhung này cũng không giải quyết được gì. Đi lên nhà chị Nhật thôi. Thì chị Nhật này.
đấy à? Sắp xong chưa chị? Cần phát đến đâu? Ở đây thôi. Em đang định lên đây chụp chị đây. Thôi chị ơi, mình xuống nhà nói chuyện đi. Em có chuyện muốn nói với chị. Có mệt không chị? Mình xuống nhà. Cứ căn được một nửa đấy nhỉ? Chị ngồi đi. Mẹ chị đi đâu rồi? Mẹ chị không ở nhà. À, mẹ chị đi trồng ngô á? Ở cái thửa ruộng mà đợt trước mình đi bẻ ngô đấy á? Nay có mỗi mình sẽ mẹ chị đi rồi à? Dạ. À, chờ em có việc gì á? Thì cũng không có việc gì quan trọng đâu, nhưng mà em ở kia em thấy chán quá nên em đây tìm chị thôi. Cũng vì cái chuyện hôm qua đấy. Hôm qua em mới biết hóa ra là từ trước tới giờ là ông em đang thử lòng chị thôi. Nhưng mà đợt trước ấy, ông em lên đây có nói chuyện nặng lời với chị có giận ông của em không? Không à? Em biết mà, em biết là chị sẽ không giận đâu. Nhưng mà lúc đấy em chưa biết là tại sao ông em lại làm như vậy nên em vẫn thấy buồn lắm. Em nghĩ chắc là lúc đấy chị cũng buồn đúng không? Một chút à? Em chỉ sợ chị suy nghĩ về chuyện đấy nhiều quá chị ấy buồn. Hôm sau đấy em có lên đây định vào nói chuyện với chị nhưng mà em thấy ngại quá. Em đứng ở ngoài nhìn nhưng mà cũng không dám vào đây để gặp chị. À, lúc đấy á, lúc đấy chị lên không thấy em á. Lúc đấy em xuống đây xong là lúc em ngại quá không dám gặp chị. Em quay về thì dẫm vào cái cành cây, em sợ chị phát hiện là em trốn ở chỗ bụi cỏ kia rồi. Chắc chị không nhìn thấy em đâu nhưng mà em vẫn nhìn thấy chị đấy. Dạ. À, em sợ chị vẫn còn giận em nên là em không dám xuống. Thế hóa ra là chị không giận rồi. Thế mà lúc đấy em ngại quá em lại chả dám xuống đây nói chuyện với chị. Em chỉ dám đứng từ xa nhìn chị thôi. Lúc trước ấy em không biết là ông thử thách đâu. Mãi về sau về em mới biết. Thế mà ông em chả nói gì với em cả, làm em buồn mất mấy ngày liền. Em chỉ sợ là ông em cứ ngăn cản này thì em lại không gặp được chị. Sợ chị vì chuyện đấy mà cứ tránh mặt em ấy. À, thế cái chuyện hôm qua thấy ông em bảo là do ờ, một người thuê một người đến để thử lòng chị đấy là ông em làm như nào vậy? Hôm trước đấy em thấy ông nói đến cái chuyện bảo là ờ, muốn xem cái nhân phẩm của chị như nào cái thứ ấy, thì em cũng không biết là ông định làm gì. Em chỉ sợ là ông làm cái chuyện gì quá đáng với chị thì em không biết là phải làm như nào nữa. Em chỉ sợ là ông lại gây khó dễ cho chị thôi. Cũng may là
ông cũng chỉ muốn thử xem chị là con người như nào. Bây giờ thì ông em thấy hài lòng, ông em quý chị lắm chị ạ. Dạ. Lúc đầu chị cứ tưởng bà cụ ăn xin thật. Bà cụ xin tiền chị chỉ đưa cho 50.000 à. Đấy. Em biết ngay mà, em biết ngay là kiểu gì chị cũng vượt qua được thử thách của ông mà. Lúc đầu em đã nói rồi, thế mà ông chả nghe. Ông cứ bảo là ông chưa biết được, ông muốn xem chị là người như nào. Em bảo là chắc chắn chị sẽ vượt qua được thử thách của ông thôi. Đấy, em tin tưởng chị hoàn toàn đúng mà. Ông em đúng là lắm trò rồi đấy. Có thế rồi lại còn bảo là giả vờ làm rơi tiền để chị nhặt nữa. Em biết chị không phải là người tham lam nên là chắc chắn là chị sẽ trả lại cho người làm rơi thôi. Chị ơi, thế cái chỗ thử dụng ngô của mẹ chị trồng đấy sắp xong chưa? Hôm trước chị có ra giúp mẹ chị trồng không? À, à, chỉ còn một chút thôi là xong rồi đúng không? Giờ không biết là bác sắp về chưa? Mà chị ơi, cái chuyện mọi chuyện ông em của lòng chị ở từ đấy mẹ chị đã biết chưa? Chị kể hết cho mẹ rồi. Chị Nhật này, bây giờ mọi chuyện đã ổn thỏa rồi thì cái chuyện hôm trước chị xin nghỉ việc ấy, chị đừng nghỉ nữa nhé, chị lại đi làm nhé. Em không muốn chị nghỉ việc chút nào. Chị viết đơn rồi, không sao, em đã ký đâu. Cái đơn của chị ấy em còn xé rồi ấy, em không đồng ý cho chị nghỉ đâu. Mà bây giờ cái quan trọng nhất là do chị thôi. Nếu như mọi chuyện đã sáng tỏ như vậy rồi thì chị việc gì phải nghỉ nữa. Lúc trước em biết là chị viết cái đơn xin nghỉ việc đấy là do ông em đến nói nặng lời với chị, xong là chị cũng buồn vì chuyện đấy và cũng suy nghĩ sợ rằng vì cái chuyện này làm ảnh hưởng đến cuộc sống của em nên là chị mới viết đơn nghỉ đúng không? Thôi bây giờ mọi chuyện đã ổn rồi, chị không phải suy nghĩ nữa. Mai chị lại tiếp tục đi làm nhé. Chị suy nghĩ á? Thôi không cần suy nghĩ nữa, chị cứ đi làm đi. Việc gì mà chị phải nghỉ? Chị không phải suy nghĩ nữa. Cái chuyện đấy thì cứ quyết định thế đi. Chị còn nghĩ làm cái gì? Bây giờ mọi chuyện cũng đã ổn thỏa rồi mà. Ông em cũng đã nói rõ ràng với chị rồi. Ông ông không còn nghĩ xấu với chị nữa. Và ông còn cái chuyện cô Vân này, ông cũng đã nói rõ rồi. Mai kia thì ông sẽ đi nói chuyện rõ ràng với cô Vân. Chị làm có một số người không thích nên chị không muốn đi làm. Ở công trường thì có ai mà không quý chị, chỉ có mỗi mình cô Vân thôi. Chắc là chị suy nghĩ về cái chuyện đấy đúng không? Em bảo rồi, chuyện cô Vân ấy thì bây giờ thứ nhất là ông nội em cũng không còn bênh cô ấy nữa. Thứ hai thì cô Vân em cũng đã tách ra cho làm riêng công trình rồi. Thì bây giờ em sẽ cho chị làm chỗ khác, cô Vân làm chỗ khác. Chị không cần phải suốt ngày giáp mặt với cô Vân đâu mà. Chả qua là những lúc nào mà công việc mà cần thiết hai người phải đi làm cùng nhau thì em sẽ đi làm cùng, không để cô Vân bắt nạt chị đâu. Dạ. Chị suy nghĩ á, 2 ngày á. Thôi được rồi, thế thì chị cứ suy nghĩ đi, nhưng mà em không muốn chị nghỉ chút nào đấy. Đấy, chị cứ suy nghĩ nhé.
Trong thời gian này thì chị cứ ở nhà nghỉ ngơi. Công việc của chị thì hôm trước cũng tại cô Vân mà khiến cho chị viết đơn đấy. Em cũng ép cô ấy làm hết công việc của chị rồi. Hôm qua thì thấy nhắn tin cho em bảo là ờ, kêu công việc nhiều mệt lắm bảo thế. Thấy có vẻ là cô Vân sắp không chịu nổi rồi. Đấy, thân lừa ưa nặng đấy. Bây giờ em cho làm hết cả việc của chị xem cô ấy có làm được không. Quả này mà làm không tốt thì em sẽ cho biết tay luôn. Lúc trước thì chị còn chưa nghỉ đấy, cô ấy cứ suốt ngày nói bảo là cho chị Nhật nghỉ việc đi, còn công việc của chị thì cứ giao cho cô ấy. Đấy, bây giờ ước mơ thành hiện thực rồi. Em giao hết việc của chị cho cô ấy rồi, nhưng mà em thấy có vẻ không ổn lắm đâu. Lần này mà làm không tốt là chắc chắn là em sẽ phạt nặng đấy. Nên là chị không phải buồn nữa đâu nhé. Cái tính của cô Vân ấy như thế từ trước rồi, nên là chị không phải sợ cô Vân đâu. Em sẽ bảo vệ chị không phải lo đâu. Mẹ chị về rồi. Nói cho bác. Đó là bên đây à? Dạ vâng. Bác vừa đi trồng ngô về đấy à? Bác đi trồng ít ngô cái thửa hồi trước bác trồng dưa hấu đấy. Có mệt không hả bác? Hôm nay đắp bình thường. Bác vào đây ngồi cho mát đi bác. Cháu đến lâu chưa? Dạ cháu vừa mới đến được một lúc rồi. Con gái nuôi gì thế là con? Em thấy đòi ăn rồi. Mấy con Con tới hạt ngô đi nuôi ăn. mấy con vịt chắc là chị Nhật ở nhà nuôi nó no hết rồi. Cháu đến cũng không thấy nó kêu. Em thấy đòi ăn rồi. Vâng. Con còn phát cả đằng xa nhà. Cái của mẹ gọi này. Ở nhà chỗ nào việc gì con cũng làm được. Đấy, cháu thấy chị Nhật phát ra tận góc kia rồi bác. Cái thửa ngô kia là bác trồng xong hết chưa? Bác trồng xong hết rồi cháu ạ. Thế hôm trước cháu bảo là khi nào trồng thì bác bảo chị Nhật gọi cháu đi trồng giúp mà chả thấy chị Nhật với bác gọi cháu đâu. Bác thấy ít ruộng bé nữa, bác còn cho con gái ở nhà ấy, mình bác tự trồng thôi. Bác nghĩ là cháu còn có việc nhiều. Thế hôm trước chị Nhật ra trồng giúp bác một nửa rồi đúng không? Vâng. Bây giờ bác bảo ít quá thì bác tự đi trồng xong bảo con gái ở nhà. Thế bây giờ xong hết rồi nhỉ? Cả hai thửa ruộng à bác? Xong hết rồi. Nhưng mà cháu lên đây có việc gì cháu? À, cháu lên đây tìm chị Nhật. À, cháu ở nhà chán quá nên là cháu lên gặp chị Nhật thôi. Lên gặp chị Nhật có chuyện gì? Cháu lên bảo chị Nhật đi làm ấy. Trước cái chuyện chị Nhật viết đơn xin nghỉ việc đấy bác cũng biết chưa? Biết rồi, nhưng mà con gái đã viết đơn xin nghỉ việc thì chắc con gái không đi làm nữa rồi. Nhưng mà hôm trước đấy là do ông nội cháu lên đây nói chuyện, nói quá lời với hai mẹ con bác nên là chị Nhật thấy buồn vì chuyện đấy. Với cả ông của cháu lúc đấy thì cũng bảo là ngăn cản không cho chị Nhật gần qua lại với cháu ấy, nên là chị Nhật cũng sợ ảnh hưởng đến công việc của cháu các thứ nên chị ấy mới xin nghỉ thôi. Bây giờ thì ông nội của cháu đã thay đổi cách nhìn về chị Nhật rồi, ông cũng quý chị Nhật lắm bác ạ. Nhưng mà cũng không biết có sự thật thay đổi được không. Bây giờ ông của cháu quý chị Nhật lắm, ông thay đổi rồi. Có sự thật như thế không con? Thật mà, không tin bác hỏi chị Nhật đi. Hôm qua ấy, con gái của bác về cũng thấy con gái của bác kỵ rồi. Ông của cháu cũng thấy quý con gái bác lắm, nhưng mà chuyện này thì cháu ạ, thôi từ từ để suy nghĩ thêm một thời gian đã. Không thì bác không biết là có ông của cháu có sự thật thương con gái bác không. Cháu nghĩ chắc là không cần phải suy nghĩ đâu bác ạ, tại vì ông của cháu đã nói rõ ràng như vậy rồi. Với cả ông đã nói với chị Nhật rồi, ông không còn ngăn cản cháu với chị Nhật nữa. Nhưng mà bây giờ bác nghĩ đấy thì chuyện này là chuyện người lớn. Thì ông thì cái lúc ông lên đây đấy thì cũng thấy ông nói mấy câu cũng thấy nặng lắm đấy. Bây giờ cứ từ từ xem đã cháu ạ.
cháu cũng biết là hôm đấy ông lên đây thì có nói một vài lời khó nghe với hai mẹ con bác. Chuyện đấy cũng một phần là vì Âu Văn xúi giục, còn một phần thì là ông cháu cũng đang trong thời gian thử lòng chị Nhật đấy, để xem chị Nhật suy nghĩ thế nào nếu mà ông làm như vậy. Nên là mọi chuyện bây giờ đã rõ ràng rồi, là do ông thử lòng chị Nhật thôi. Thì mai kia cháu sẽ bảo ông lên đây để nói chuyện với bác. Thứ nhất là xin lỗi bác, và thứ hai là cũng giải thích rõ ràng về cái chuyện đấy. Cháu mong bác thông cảm cho ông của cháu. Với lại chuyện của ông nội cháu đấy thì không phải lên xin lỗi đâu. Đấy thì nói ra thì bác cũng hiểu rồi. Vì nhà bác thì cũng hoàn cảnh lắm, bác cũng chấp nhận thôi. Vâng. Cái chuyện đấy thì cháu nghĩ bác không cần phải suy nghĩ đâu bác. Vì ông nội cháu thì từ đầu ông đã xác định làm như vậy, thì cháu nghĩ là mai kia ông sẽ lên đây để nói chuyện với bác đấy. Không phải lên, không cần lên nói chuyện đâu. Chuyện này thì bác cũng hiểu rồi, nhưng mà bác nghĩ là một là con gái của bác cũng không nói được nữa. Hai nữa là vì bố mẹ cháu không biết có hợp con gái bác không, thì con gái bác không nói được. Thì Với chuyện lại thứ ba là bác nghĩ là chắc cháu với con gái của bác không hợp nhau đâu. cái chuyện về bố mẹ cháu đấy thì cháu nghĩ là không cần phải lo đâu bác ạ. Vì bố mẹ cháu thì từ trước tới giờ cũng suy nghĩ thấu đáo lắm, không phải là như những người khác. Bố mẹ cháu thì nếu mà gặp được chị Nhật thì cháu nghĩ chắc sẽ yêu quý chị Nhật lắm đấy. Vì nhưng mà bây giờ bố mẹ cháu thì đi làm ăn ở xa, ở trong miền Nam cơ, thì bận công việc nên là cũng không về thăm mọi người được. Nhưng mà cháu chắc chắn với bác thì chắc chắn là bố mẹ cháu sẽ thích chị Nhật hơn. Bác lo là sợ lúc bố mẹ cháu lên gặp con gái bác lại như ông nội cháu thôi. Bác chỉ lo chuyện đấy thôi. Bác không cần phải lo đâu, về bố mẹ cháu thì cháu hiểu mà. Còn cái chuyện bác bảo là lo chị Nhật với cháu không hợp đấy, cháu cũng nói từ đầu với bác rồi mà. Chuyện đấy thì có gì đâu mà không hợp bác. Cháu với chị Nhật bây giờ thì cháu chỉ có tình cảm với một mình chị Nhật thôi, duy nhất chị Nhật thôi, nên là cái chuyện hợp hay không hợp nó cũng không quan trọng nữa bác ạ. Đấy cháu ạ. Con gái bác bảo nếu cháu có tình cảm với con gái bác đấy thì cứ từ từ đã. Vâng, nếu mà chỉ cần chị Nhật cho cháu cơ hội thôi thì chờ bao nhiêu cháu cũng chờ được bác ạ. Cái đấy thì cháu cũng không vội đâu, mà chỉ cần chị Nhật không rời xa cháu là được rồi. Với lại bác nghĩ là ông nội của cháu thì nói bảo là đồng ý cho cháu lại quay lại với con Nhật thôi, nhưng mà cũng phải từ từ xem một thời gian xem tính ông còn có thay đổi như thế thật không. Vâng, cháu hiểu suy nghĩ của bác mà. Bây giờ thì bác chỉ có mỗi một đứa con gái như thế này, mà nếu mà tùy tiện mà giao cho hay là gả đi chỗ khác ấy, mình cũng không yên tâm, thì cũng không thể nào mà dễ dàng cho con gái đi lấy chồng hoặc là ấy được bác nhỉ. Nhưng mà bác nghĩ là lúc nào cũng muốn ở với con gái cùng một nhà thôi cháu ạ. Yeah. Vâng. Ừ. Có Nhưng mỗi mà con gái ấy, còn làm việc giỏi nữa. Mà tuổi mới là con gái không nói được, bác thấy thương con gái lắm. Vì con gái của bác thì có mỗi đứa thì còn không nói được, bác nghĩ thấy tội nghiệp lắm cháu. thế ý bác là bác sợ cháu cướp mất con gái của bác chứ gì. Vâng, cháu nói đúng rồi. Bác cũng nghĩ thế, nhưng mà bác không muốn nói ra cho cháu biết. Thì ví dụ nếu mà sau này lỡ đâu chị Nhật có chấp nhận tình cảm của cháu thì cháu cũng ở trong làng này thôi mà, cũng có đâu đi đâu xa đâu.
Và nếu ở trong làng này thì lúc bác nghĩ thì bác thấy nhớ bác còn đi được, nói bảo đi xa chắc là bác không cho đi rồi. Đấy, tại vì cháu cũng đã mua nhà ở trong làng này rồi, thì bác còn sợ cháu cướp sinh nhật của bác đi đâu nữa. Mà bác nghĩ là lúc nào cũng phải muốn bữa cơm nào cũng phải muốn ngồi với con gái ăn cơm cơ bác mới thấy ngon. Ừ, nếu không thì sau này cháu có thể cho sinh nhật ừ, về đây ở với bác một hôm, xong rồi lại ra ngoài kia ở một hôm cũng được mà. Một hôm thì bác thấy ngán lắm cháu ạ. Bác thì muốn ở với con gái cả đời đấy. Nếu như mà bác không muốn xa con gái ấy, thì cháu có thể đón cả bác với sinh nhật ra ngoài kia ở cùng cháu được mà. Không được đâu cháu ạ. Bác không muốn làm phiền cho các cháu đâu. Với lại cháu đấy còn có ông nội nữa, còn có đứa em chú nữa thì với lại bác còn cái căn nhà này thì bác không bỏ được. Thì trước là con hàng mua cho là ở đây rồi, bây giờ bác không đi đâu được, bác chỉ ở căn nhà này. Tuy rằng nghèo thật nhưng mà bác không bỏ được cái căn nhà này đi đâu cháu ạ. Không sao đâu mà bác, ông nội thì cũng có ở cùng cháu đâu. Với cả em trai thì em trai có cuộc sống riêng của nó. Cháu thì mua nhà ở đấy một mình thì có làm phiền đến ai đâu hả bác? Bác nghĩ là không được vì ông nội của cháu thì có lúc đêm hôm vẫn đi lại ăn bữa cơm cùng cháu mà. Đến lúc đấy thì bác nghĩ thấy không tiện. Đấy chỉ là lâu lâu ông mới lên thăm cháu thôi mà. Bác nghĩ chắc không được, bác không bỏ được căn nhà này. Và bác không muốn cho con gái đi lấy chồng, muốn ở với mẹ mới vui. Nếu mà bác không muốn đi, cháu cũng tùy thôi. Nếu mà không biết là ý chị Nhật thế nào. Con, ý con thế nào? Ý con muốn đi làm dâu là muốn ở với mẹ. Hả? Muốn ở với mẹ thì gật đầu cho mẹ thấy đi. Chỉ muốn ở với mẹ đúng không? Con Đấy, gái cũng chả lìa xa được mẹ đâu mà. nếu mà chị Nhật mà muốn ở với mẹ, hai mẹ con bác mà không muốn ra ngoài kia ở thì cháu sẽ dọn đồ về đây ở cùng hai mẹ con bác. Cháu Không sẽ được ở đâu đây cháu à, vì ở căn nhà đây của ở đây cùng với chị Nhật chăm sóc bác. Bác không phải lo đâu. như thế thì bác cảm ơn rồi, nhưng mà không, bác nghĩ là không được vì căn nhà của cháu là nhà xây, mà nhà bác thì nhà gỗ thế này thì cháu ở không phù hợp đâu. Có Chỉ gì có hai mẹ con bác ở quen mới ở được thôi, còn cháu là không ở được. có gì đâu mà không hợp bác. Trước kia cháu cũng đâu có nhà xây ở đâu. Trước kia gia đình cháu cũng nghèo như vậy mà. Trước kia thì gia đình cháu cũng không có điều kiện đấy, cũng ở nhà gỗ, ở nhà lá mà có gì đâu hả bác. Mà trước kia thì lúc đấy thì khác, thầy bây giờ thì khác rồi. Bây giờ thì cháu ở gọi là ở nhà xây quen rồi, thì với hai mẹ con bác thì ở nhà gỗ thế này thì cháu ở không hợp đâu, không quen đấy. Không sao đâu bác. Nếu như bác đã với chị Nhật quyết định không muốn ra ngoài kia ở ấy, thì cháu sẽ dọn đồ về đây ở cùng chị Nhật chăm sóc bác không phải lo. Nếu được như thế thì bác cảm ơn rồi, nhưng mà bác nghĩ chắc cháu không không ở được vì căn nhà gỗ này không ở quen đấy. Bác ạ, bây giờ theo cháu nghĩ ấy, thì nhà ở đâu thì cũng là nhà thôi. Nhà xây, nhà gỗ thì cũng đều ở như vậy hết cả. Thì mình sống đâu cũng được mà. Miễn sao cuộc sống mình vui vẻ được, có đầy đủ tình yêu thương là được. Cháu không quan trọng đâu bác ạ. Nếu cháu không chê con gái bác thật sự thì bác sẽ chờ, sẵn sàng chờ cháu thôi, nhưng mà cứ từ từ xem con gái bác đã thế nào đã. Thôi cái đấy thì không cần phải xem đâu bác ạ. Chắc chắn rồi, cháu chuyện đấy cháu chắc chắn rồi. Cháu sẽ sau này cháu sẽ dọn về đây ở cùng với bác với chị Nhật. Hai bọn cháu sẽ chăm sóc bác. Cứ từ từ xem cháu với con gái bác xem thế nào thì đến lúc đấy hãy tính cháu. Vâng, nếu vậy thì ừm, cháu vậy thì cũng được bác. Thôi cháu ơi,
Dạ. Nhưng mà chuyện như thế là tốt rồi. Vâng. Hôm nay cháu có rảnh không? Cháu rảnh mà bác. Thế ở đây với hai mẹ con bác ăn cơm nhé. Ôi Bác lên nhà cắm cơm. nếu mà được thế thì tốt quá. Cháu cũng đang muốn ở đây ăn cơm với bác đây. Cũng Thế thì lâu lắm rồi cháu không được ăn cơm ở đây với bác với chị Nhật. rồi bác lên lên nhà cắm ít cơm xong là bắt con gà về mổ thôi. Vâng. Để con Bác ơi, hay là thôi bác với chị Nhật đi nấu cơm đi, xong rồi để cháu ra ngoài kia xem có cái gì không mà mua về ăn. thôi không phải đi mua cái gì đâu, có gà mà tí nó cắm cơm xong là đi bắt một con gà về mổ ăn là được rồi. Dạ. Vâng. Vâng, nếu thế thì Thế con lên mình nhà cắm đi cơm. lên nấu cơm đi. Lên nhà cắm cơm xong đi bắt con gà mổ với cháu ăn bữa cơm.